Mang thương hiệu Faster, Megatech, bán chạy số 1 trên thị trường Việt Nam, trải dài khắp 3 miền, Bắc, Trung, Nam. Chúng tôi cam kết mang đến cho quý khách sản phẩm tốt nhất, giá thành ưu đãi nhất, chế độ bảo hành tốt nhất. Faster Việt Nam, sự lựa chọn lý tưởng của mọi khách hàng. Xin kính chào tất cả anh em trong ngành nhôm kính trên khắp 63 tỉnh thành Việt Nam hiện nay. Và ngày hôm nay thì công ty cổ phần xuất khẩu Faster Việt Nam xin trân trọng gửi tới tất cả quý vị khách hàng trên khắp 63 tỉnh thành một cái dòng sản phẩm và hiện nay đã được khách hàng tin tưởng và sử dụng nhiều nhất trong tất cả các sản phẩm máy làm cửa nhôm nhập khẩu 100% của công ty chúng tôi hay là của tất cả các công ty hiện nay bán máy trên thị trường. Và tại sao cái dòng sản phẩm nó bán chạy như vậy thì ngay bây giờ đây thì tôi sẽ giới thiệu cho tất cả quý vị anh chị chi tiết tổng qua cái sản phẩm này nó sẽ có những cái điều gì. Và quý vị anh chị chúng ta đang nhìn thấy trên đây thì xin giới thiệu với tất cả quý vị anh chị một cái dòng sản phẩm máy cắt nhôm hai đầu Faster 99, ký hiệu nó là F99, full option, đầy đủ những tính năng công nghệ. Sản phẩm này nó là sản phẩm motor vuông công nghệ của Italia, ray dẫn hướng là ray vuông và nó sẽ quay ở đa góc. Thân bệ máy của nó là thân to, phiên bản đặc biệt. Và cái sản phẩm này nó sẽ có những yếu tố rất là khác biệt so với những cái sản phẩm thông thường. Thì ngay bây giờ đây thì tôi sẽ giới thiệu đi vào chi tiết cho tất cả quý vị chị và chúng ta sẽ rõ hơn. Thứ nhất đó là cái sản phẩm này thì như quý vị chị chúng ta đang nhìn trên đây thì đã là máy cắt nhôm hai đầu thì nó sẽ gồm hai đầu cắt. Đầu máy thứ nhất đó là đầu máy trái, đó là đầu máy cố định. Đầu máy thứ hai đó là đầu máy phải, đó là đầu máy di chuyển. Quý vị anh chị chúng ta muốn lấy số đo chúng ta cắt thì chúng ta sẽ di chuyển đầu máy phải ở đây. Sau đó chúng ta thay vì chúng ta chốt tay ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng chế độ hãm hơi, chúng ta hãm lại nó sẽ nhanh hơn, thuận tiện hơn và chính xác hơn rất là nhiều. Đấy. Và quý vị anh chị chúng ta đang nhìn ở trên đây thì sản phẩm này nó sẽ quay được đa góc. Một góc là 135 độ ngửa ra như chúng ta đang nhìn ở trên đây. Và một góc tiếp theo đó chính là góc 45 độ vào. Và tất cả thì chúng ta sẽ được làm việc tự động 100% trên hệ thống bản điều khiển ở trên đây, chuyển đổi góc hoàn toàn tự động. Và một góc tiếp theo đó chính là góc 90 độ thì chúng ta đang nhìn ở trên đây, đó chính là góc 90 độ. Đấy. Và cái sản phẩm này nó sẽ sử dụng motor đó là motor vuông công nghệ của Italia và công suất của motor đó chính là motor 3 kW một đầu. Thì chút nữa thì quý vị anh chị chúng ta sẽ nhìn hình ảnh thực tế cái sản phẩm motor vuông này nó như thế nào. Motor của nó là 3 kW. Những cái sản phẩm thông thường thì motor của nó chỉ là 2,2 kW mà thôi. Nhưng mà với cái sản phẩm này thì motor sẽ là 3 kW. Và cái motor chất lượng nó rất là cao, nó rất là ổn định và bền. Chúng ta làm việc lâu dài thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều so với những cái sản phẩm motor thông thường. Và cái sản phẩm này sẽ sử dụng đường kính lưỡi là 450, thương hiệu lưỡi là Waren công nghệ của Nhật Bản, một cái thương hiệu lưỡi cắt rất là cao cấp. Và nó có thể đảm bảo là chúng ta có thể cắt được tất cả các loại nhôm hiện nay trên thị trường như là nhôm Việt Pháp PMA hay là nhôm Sifa dày chính hãng 2 ly hay là các hệ nhôm thành vách dựng thì đều có thể cắt được hết. Và đảm bảo vết cắt thì nó phải đẹp và phải mịn quý vị anh chị ạ. Và quý vị anh chị chúng ta nhìn trên đây thì chụp được thiết kế lên xuống theo phương thẳng đứng. Đấy, và tất cả màu máy thì sẽ được sơn tổng thể một cái chi tiết đó là màu xanh ngọc lục bảo, một cái gam màu độc quyền của công ty cổ phần xuất khẩu Faster Việt Nam đăng ký độc quyền. Thì quý vị anh chị chúng ta nhìn trong video thì cái gam màu nó rất là đẹp, thẩm mỹ, nó không bị bẩn sau một thời gian chúng ta làm việc và nó sẽ được sơn tĩnh điện 100% quý vị anh chị, nó tránh cái độ bong tróc. Chúng tôi sẽ sơn tất cả bên ngoài của thân bệ máy và bên trong của phần máy thì chúng tôi đều sơn hết quý vị anh chị ạ, để nó không bị than rỉ qua quá trình chúng ta làm việc về lâu về dài. Đấy. Và quý vị anh chị chúng ta sẽ tiến tới gần hơn để chúng ta tham quan một số chi tiết khác nữa. Thì với cái sản phẩm này nó sẽ gồm hai đầu máy và mỗi một bên đầu máy thì nó đều có máng trượt DC như chúng ta đang nhìn ở trên đây. Thì khi chúng ta cắt thì DC nó sẽ trượt ra ngoài, tránh hiện tượng nó hút ở bên trong lưỡi này sẽ dẫn vấn đề gây lưỡi rất là nguy hiểm quý vị anh chị ạ. Hai máng trượt DC. Cái mặt trước và mặt sau của nó tất cả được đỡ máy được bằng những cái bệ thép rất là dày quý vị anh chị ạ. Thép rất là dày và thép không rỉ, chống nó là cong vênh để đảm bảo cái độ chắc chắn và độ chính xác cho cái số đo của chúng ta làm việc lâu dài. Gồm 3 piston kẹp nhôm. Đấy, piston rất là to và chắc chắn quý vị anh chị ạ. Đấy, và tất cả thì chúng ta sẽ làm việc trên hệ thống bảng điều khiển ở trên đây, được chuyển hóa sang tiếng Việt 100% để chúng ta đơn giản sử dụng hơn, hay là người nhà chúng ta cũng có đều thể sử dụng được. Tất cả nút bấm thì đều được bọc cao su quý vị anh chị ạ. Đấy. Và quý vị anh chị chúng ta sẽ thấy là cái đầu máy phải này nó sẽ được di chuyển và di chuyển trên hai cái đường ray. Và cái đường ray máy này là đường ray phi 42 rất là to và chắc chắn quý vị anh chị ạ. Và nó được đặt liền với thân bệ máy, không kê lên những cái miếng thép thông thường. Thước thì nó được trải dài và nó được bọc qua một cái hộp bảo vệ thước quý vị anh chị ạ, để nó tránh cái độ cong vênh của thước
Những cái sản phẩm thông thường người thước nó bắn trực tiếp vào thành thì nó hay bị cong vênh, hay bị lệch số đo. Những cái sản phẩm này nó sẽ được qua cái hộp bảo vệ thước và tránh mờ và chỉ thước quý vị anh chị ạ. Đấy, nó có đèn led quý vị anh chị, chúng ta làm việc về đêm chúng ta chỉ ấn công tắc thôi là tự động đèn nó sẽ soi sáng, chúng ta có thể nhìn thấy số đo về đêm. Đấy, và có kính núp ở đây nên là quý vị anh chị chúng ta làm việc thì chúng ta sẽ yên tâm. Cái đầu máy phải nó di chuyển trên 2 đường ray và 4 cái đế bi. Thì tất cả những cái trục đế bi này thì chúng tôi đều thiết kế thêm những cái trục bảo vệ đế bi để nó gạt tất cả những cái mạt nhôm bụi bẩn ra ngoài, nó tránh những cái mạt nhôm bụi bẩn nó đi vào bên trong cái vòng bi này, nó hay bị kẹt, hay bị làm xước cái vòng bi bên trong thì chúng ta kéo đầu máy nó hay bị nặng quý vị anh chị ạ. Đấy. Và chúng ta sẽ quan sát cái giá đỡ chính của nó đây ạ, rất là to và chắc chắn. Tất cả con lăn thì đều là con lăn bằng cao su, nó không bị vỡ, không bị móc méo cái con lăn. Đấy, và thành bên thì đều có con lăn ở thành bên để quý vị chúng ta đưa nhôm vào nó không bị vênh cây nhôm quý vị anh chị ạ. Đấy. Và đây là các giá đỡ phụ quý vị anh chị ạ, đều có những cái cao su ở bên dưới để chúng ta di chuyển nó không bị xước cái đường ray. Và tiếp theo chúng ta sẽ quan sát cái thân bệ máy đấy ạ. Như vừa rồi thì tôi đã giới thiệu đó là cái sản phẩm này thì cái thân bệ máy này cái thân bệ máy của các sản phẩm Factor 99 này nó sẽ to hơn những cái sản phẩm thông thường. Những cái sản phẩm thông thường nó chỉ nằm gọn bên trong lòng máy này thôi, nhưng sản phẩm nó to hơn thì nó sẽ chúng ta cắt thì nó sẽ đầm máy và chắc chắn hơn rất là nhiều. Đấy. Và đặc biệt quý vị anh chị ạ, với cái sản phẩm này thì ở bên hai cái đường ray này những cái sản phẩm thông thường cái đường ray máy này nó sẽ được bắt trực tiếp vào cái cây hộp này thì nó hay bị cong, bị vênh, hay bị hỏng cái cây hộp này và nó không được bền. Nhưng với cái sản phẩm này thì nó sẽ được, chúng tôi sẽ thiết kế thêm một cái miếng thép ở đây, nó chạy dài theo cái đường ray này thì nó sẽ bắn vào đấy và sau đó thì nó sẽ bắn đường ray thông qua cái miếng thép và xuống cái thành hộp này. Nó đảm bảo cái độ, nó là cái độ phẳng của mặt phẳng của cái thân bệ máy và cái độ chắc chắn để chúng ta làm về lâu về dài thì nó không bị võng cái hộp thành này. Dây thì bảo vệ thì bằng cái dây nhựa rất là chắc chắn quý vị anh chị ạ. Này, tôi có thể đứng lên mà không bị vỡ quý vị anh chị ạ. Rất chắc chắn. Như vừa rồi thì tôi đã phân tích cái sản phẩm này thì sử dụng motor nó là motor vuông công nghệ của Italia. Thì chúng ta nhìn cái sản phẩm motor vuông này quý vị anh chị ạ. Thông thường chúng ta nhìn cái sản phẩm thông thường là motor vuông ấy thì nó chỉ nhỏ thôi, nó nhỏ bằng 2/3 cái motor này thôi. Nhưng mà với cái sản phẩm motor vuông công nghệ Italia 3 kW này thì quý vị anh chị thấy là cái motor của nó rất là to. Đấy, trọng lượng của nó là 21 cân. Đấy, motor rất là to và rất là chắc chắn, ổn định quý vị anh chị ạ. Đấy, chúng ta đi, chúng ta xem máy, chúng ta nhớ quan sát quý vị anh chị ạ. Những cái sản phẩm motor thông thường ấy, motor vuông thông thường ấy, nó chỉ nhỏ hơn thôi. Nó nhỏ hơn rất là nhiều so với những sản phẩm này. Đấy. Và ray dẫn hướng đây quý vị anh chị ạ, nó sẽ được trượt trên mỗi một đầu máy thì nó sẽ gồm 2 đường ray. Thì ray dẫn hướng để mà đẩy motor lưỡi cắt ra thì con này nó sử dụng nó là ray vuông CNC quý vị anh chị ạ. Đấy, những cái sản phẩm thông thường nó là ray tròn, nhưng mà sản phẩm này nó sẽ là ray vuông. Và đặc biệt nữa là ngoài ray vuông ra nó đã ổn định rồi thì cái sản phẩm này nó đều có những cái hệ thống bơm dầu đây ạ, lên đường ray này. Cái thao tác khi mà chúng ta làm việc ấy thì lưỡi nó sẽ đưa ra đưa vào, motor nó sẽ ra vào rất là nhiều. Thì với cái sản phẩm ray vuông này nó đã ổn định rồi, nhưng mà chúng tôi còn thiết kế thêm hệ thống bơm dầu lên thì nó đảm bảo cái độ ổn định hơn rất là nhiều nữa. Đấy, đây là cái hệ thống bơm dầu đây ạ. Quý vị chúng ta ấn cái công tắc này. Đấy thì dầu nó sẽ phun trực tiếp lên hệ thống đường ray này. Đấy, sau đó thì nó sẽ đảm bảo cái độ trơn tru khi chúng ta hoạt động thì nó sẽ ổn định hơn rất là nhiều. Đấy. Và thiết kế đấy ạ, mặt sau của nó thì piston dầu, piston khí nó được nằm gọn ở bên trong đầu máy quý vị anh chị ạ, thì nó đảm bảo cái diện tích nó không bị hở ra ngoài, nó không bị hỏng những cái piston này. Đấy, thiết kế thành mặt sau của nó bằng thép rất là dày đấy quý vị anh chị ạ. Đấy, piston chuyển góc thì rất là to, chuyển góc hoàn toàn piston rất là to quý vị anh chị ạ. Tôi ôm hết cả 2 vòng tay đấy ạ. Đấy, ca đựng dầu nó cũng là ca đựng dầu hàng cao cấp hết quý vị anh chị ạ. Đấy. Đầu máy trái thì cũng giống như vậy luôn. Đây quý vị chị chúng ta đang xem nhìn đây. Đấy. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ quan sát hệ thống điện đây ạ. Bên trên thì tất nhiên nó sẽ là một cái hệ thống đèn báo rồi. Và bên dưới thì hệ thống điện và hệ thống van điện tử được cách biệt ngăn hoàn toàn. Đấy. Và chúng ta sẽ xem đây thì nó sẽ gồm 2 át tổng. Những cái sản phẩm thông thường nó chỉ gồm 1 át tổng thôi. Nhưng mà sản phẩm này sẽ gồm 2 át tổng, 2 khởi động từ, chống đảo pha và những cái timer. Tất cả dây điện thì đều được đi dây bọc ở bên trong máy hết và đánh số thứ tự đây. Quý vị anh chị chúng ta thấy ạ. Những cái sản phẩm thông thường thì chúng ta sẽ không thấy nó đánh số thứ tự như này đâu. Nó trơn luôn quý vị anh chị ạ. Đấy. Đấy, sau đây tôi sẽ tiến hành test thử thành phẩm cho tất cả quý vị anh chị, cắt thử nhôm cho chúng ta xem. Chúng ta sẽ tiến hành kéo vào. Tôi sẽ tiến hành khởi động motor cho quý vị anh chị chúng ta sẽ thấy ạ. Tiếp theo
tiếng motor đó là 2 motor 6 kW, nó khởi động nó rất là đầm. Nó rất là đầm motor và rất là chắc chắn lại. Chúng ta sẽ tiến hành đưa phôi nhôm vào. Đấy, chúng ta kẹp vào. Đấy, chúng ta kẹp rất là chắc chắn quý vị anh chị ạ. Chúng ta sẽ tiến hành khởi động motor. Tôi sẽ test thử cho quý vị anh chị chúng ta xem. Đấy. Máy trượt DC sẽ tự động đó là trượt những cái thanh nhôm này ra. Đấy. Đây là thành phẩm đây quý vị anh chị ạ. Cắt nhôm sinh pha dày chính hãng 2 ly quý vị anh chị ạ. Vết cắt thì rất là đẹp và rất là mịn, không có một chút bị ba via hay là xước nhôm quý vị anh chị ạ. Đấy. Đấy thì vừa rồi thì tôi đã giới thiệu cho tất cả quý vị anh chị một cái dòng máy cắt nhôm 2 đầu Factor 99 full option và đang được khách hàng tại 63 tỉnh thành tin tưởng và sử dụng rất là nhiều. Đấy thì ngoài ra thì công ty chúng tôi còn có rất là nhiều các dòng sản phẩm khác quý vị anh chị ạ. Các dòng sản phẩm như máy cắt nhôm 2 đầu Factor 88, Factor 90 hay là Factor 55, dòng máy Factor cao cấp bán rất là chạy, hay là các dòng máy hàng Megatech như là 05S, 08S hay là 09S, hay các dòng sản phẩm máy phay đố, máy ép góc, máy đột dập, máy khoét khóa. Đấy, công ty chúng tôi thì có các bộ phận rất là chuyên biệt, thì khi chúng ta mua máy thì đều có kỹ thuật về lắp đặt cho quý vị anh chị hết ạ. Đấy, và đây là trụ sở chính, kho máy lớn nhất tại Việt Nam, tại Hà Nội. Đấy, ngoài ra công ty chúng tôi còn có các cơ sở tại thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị anh chị chúng ta có nhu cầu thì xin vui lòng liên hệ theo số điện thoại ở phía bên trên màn hình. Em Ngợi 098 6265 339, 0911 696 365. Xin chân thành cảm ơn ạ.